Hình ảnh từ camera hành trình ghi lại một cảnh tượng thật khó tin. Trên đoạn đường hai chiều, hàng dài ô tô thản nhiên đi ngược chiều, chen lên như thể đó là làn đường của riêng mình. Thoạt đầu nhìn thấy, cứ ngỡ mình đang đi nhầm vào đường một chiều. Hai xe vi phạm thì có thể nói là thiếu quan sát hay vội vàng. Nhưng khi cả chục chiếc nối đuôi nhau đi ngược chiều như thế này, thì thật sự không còn lời nào để diễn tả. Đây không chỉ là hành vi vi phạm luật giao thông, mà còn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn rất lớn cho cả hai chiều xe. Lỗi nhỏ nhưng hậu quả có thể lớn. Mong mọi người khi tham gia giao thông hãy tuân thủ làn đường, đừng để sự vội vàng trở thành sự cố đáng tiếc.